Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với podcast Viết cho em. Dành cho những ai lần đầu tiên đến với kênh, mình xin tự giới thiệu mình là Yili. Và đây là nơi mà chúng mình sẽ chia sẻ những kiến thức cũng như kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Tuần này podcast Viết cho em xin được truyền tải đến với các bạn một bức thư của bạn đọc khán thính giả đã cao tuổi. Được biết hiện tại ông đã ngoài 70, nhưng vẫn còn nhiều tâm huyết muốn gửi đến các bạn trẻ. Một chủ đề được rút ra từ chính quá trình sống, quan sát, trải nghiệm và chăm sóc người lớn tuổi bệnh tật của ông, với hy vọng giúp người trẻ có thêm góc nhìn và suy nghĩ khác về tâm lý của những người cao tuổi. Lá thư mang tên Tâm sự tuổi xế chiều. Mời các bạn cùng lắng nghe. Tâm thư gửi các bạn trẻ. Các bạn trẻ thân mến, chúc mừng các bạn còn cha còn mẹ, còn ông còn bà. Không như người cao tuổi đa phần chẳng còn cha còn mẹ. Ngẫm lại, có lẽ phải hơn 90% những người đã mất cha mất mẹ. Quả là xót xa và hối tiếc ít nhiều. Họ mong có cha mẹ để báo đáp ơn nghĩa sinh thành và dưỡng dục mà nay không được. Khi các ngài còn sống, họ đã đối xử rất vô tình, khiến các ngài buồn tủi bằng những tiếng thở dài não ruột. Đôi khi vì cái tôi quá lớn, người con lại làm tổn thương đến các ngài bằng những thái độ vô ơn hoặc lý sự bằng được để bắt các ngài phải thuận theo ý của mình. Xem lời nói của các ngài như ngơ ngơ ngẩn ngẩn, lẫn lộn, tư tưởng lỗi thời nên chẳng còn giá trị gì. Rồi sinh hoạt, ăn uống, ngủ nghỉ, vệ sinh cùng bao cái thứ bất thường lầm cẩm, trái khuấy, khiến lớp trẻ luôn phải lên tiếng chỉnh sửa đúng với sai. Đâm ra các ngài sợ cả con cháu, để rồi các ngài phải lặng lẽ giấu đi những giọt nước mắt, không dám lên tiếng vì sợ bị con cái phản đối. Chỉ biết co mình trong một thế giới cô đơn, tủi phận, cảm giác bị đào thải, bi quan, mất tự tin, sống bám vào người khác, lo sợ cho tương lai đầy mối đe dọa của bệnh tật, chết chóc. Tất cả đang gặm nhấm tâm hồn, khiến các ngài như lạc vào một hoang đảo, đến nỗi bị hội chứng trầm cảm hoành hành, trở nên xa lạ với thế giới chung quanh mà không biết thổ lộ cùng ai. Các ngài lặng lẽ hồi tưởng một thời dĩ vãng của tuổi thơ, lúc còn son trẻ đầy sinh lực huy hoàng, để thấy chính mình trong đó là niềm an ủi duy nhất còn sót lại. Khi con cái có gia đình, nếu ở chung, đôi khi thấy cha mẹ già là món nợ trở ngại cho cuộc sống của gia đình trẻ, không thuận tiện cho gia đình mình trong mọi sinh hoạt, vui chơi, giải trí, khách khứa, bày biện. Và nếu cha mẹ còn khỏe, sẽ biến các ngài thành một loại ô xin, chăm sóc các cháu và dọn dẹp nhà cửa theo đúng ý của mình. Nếu con cái có gia đình ở nơi khác, họa hoàn mới tới được thăm hỏi lúc thuận tiện nhất, với lời hỏi thăm qua lần. Nếu có điều kiện thì biếu chút quà như ban phát, đôi khi hạch hỏi, tra xét điều này điều nọ, rồi khuyên răn, dỗi hờn. Lược qua những điều kể trên, cũng như nội dung của toàn bài văn xem ra có vẻ bi quan, tiêu cực, nhưng thực tế thường xảy ra như thế. Nó diễn tiến theo tâm lý chung như một phạm trù của định luật có tính khách quan, chứ không mang hàm ý oán trách, chê bai hay lên án như câu nói dân gian, nước mắt chảy xuôi mà thôi. Cũng vậy, mặc dù nói về mặt trái của nó, nhưng lại mang tính tích cực, giống như bản xét mình trong đạo Công giáo, giúp hối nhân nhận ra những thiếu sót và lỗi lầm của mình để cải thiện sống tốt hơn. Có điều chắc chắn là cha mẹ luôn yêu thương, luôn tha thứ, không bao giờ oán trách hay đòi hỏi con cháu điều gì, và luôn cầu mong cho con cháu có cuộc sống tốt đẹp, thành công, may mắn trong cuộc đời. Hội đủ yếu tố đó là các ngài có quyền khoe với thiên hạ rồi. Thưa các bạn, hầu hết những đề tài viết về người già tri thức, lý thuyết, lời khuyên và thực tiễn đều mang tính nhân sinh rất nhân bản. Nhưng trong phạm vi đề tài muốn nói đến người già trong gia đình, là cha, là mẹ, là ông bà của con cháu trong gia đình, người Á Đông rất đề cao và kính trọng người già, coi đó là kho báu, dạy cách ăn ở, đối xử và chăm sóc các ngài. Đặc biệt những nước ảnh hưởng tư tưởng khổng mạnh với đạo hiếu xuyên suốt lịch sử mấy ngàn năm cho đến ngày nay, đến nỗi chữ hiếu đứng đầu mọi nhân đức, trở thành một thứ đạo. Nó có nền móng khá chắc chắn để tập luyện rằng nếu không biết sống và ăn ở với cha với mẹ thì còn sống với ai được nữa. Ở đây đề cập đến đạo hiếu
vì khái niệm và chủ đích của nó cũng không khác gì việc ăn ở đối xử với người già cả trong gia đình của mỗi chúng ta. Khác chăng tuổi già có những đặc thù của nó. Một trong những định nghĩa về chữ hiếu của Khổng Tử rất cô đọng: làm cho cha mẹ được an lòng, vui vẻ, ấy gọi là hiếu. Ngài còn nói: đời nay hễ thấy ai nuôi được cha mẹ thì người ta khen là người có hiếu, nhưng những thú như chó ngựa thì người ta cũng nuôi được vậy. Cho nên nuôi cha mẹ chẳng kính trọng thì có khác gì nuôi súc vật đâu. Hiếu kính chính là thước đo việc con cái nuôi dưỡng cha mẹ vậy. Đạo Phật và đặc biệt là Kitô giáo đề cập và dạy con người trong việc ăn ở, đối xử và chăm sóc cha mẹ rất đặc biệt, chu đáo. Nó là bổn phận và trách nhiệm đạo lý mang tính vừa tự nhiên lẫn siêu nhiên, trở thành điều răn thứ tư trong 10 điều cơ bản của đạo. Trước đây, những vấn đề thuộc nhân bản học hay loại sách học làm người đều là đạo, nói chung gọi là đạo học, như đạo phu phụ, đạo làm con, đạo xử thế, đạo vua tôi, đạo quân tử, đạo thầy trò, đạo ông bà, đạo tại tâm, đạo trị, vương trị. Khi nhận ra phần nào cái đạo xử thế và chăm sóc người già yếu, lúc đó cha mẹ già không còn nữa, chỉ còn lại vành tang trắng, di ảnh cùng nước mắt tuôn rơi trong nỗi ân hận đắng cay, hối tiếc. Âm dương cách biệt, người không còn nữa để báo đáp công ơn trời biển bao la của đấng sinh thành, đã yêu thương con cháu vô điều kiện, mà mình có những lần đã vô cảm, vô tình, bất nghĩa, tệ bạc với các ngài. Như nhà thơ Đỗ Trung Quân đã thảng thốt: con sẽ không đợi một ngày kia, khi mẹ mất đi mới giật mình khóc lóc. Những dòng sông trôi đi có trở lại bao giờ? Con sẽ không đợi một ngày kia, có người cài cho con lên áo một bông hồng, mới thảng thốt nhận ra mình mất mẹ. Mỗi ngày đi qua đang cài cho con một bông hồng. Hoặc như cảm xúc thổn thức của nhạc sĩ Trần Tiến: mẹ ơi, con đã già rồi, con ngồi nhớ mẹ khóc như trẻ con. Mẹ ơi, con đã già rồi, con ngồi ngớ ngẩn nhớ ngôi nhà xưa. Mẹ ơi, thế giới mênh mông không bằng nhà mình. Dù cho phú quý vinh quang không bằng có mẹ. Một thực tế khá phũ phàng, người trẻ có thể chiều chuộng dễ dàng với người tình, người vợ, người chồng, dù khác ý của bạn mấy chăng nữa. Thậm chí là những thói hư tật xấu không đáng có, cũng như con người rất lịch sự, lịch thiệp với mọi người trong cơ quan, ngoài xã hội, sẵn sàng nhường nhịn người khác, nhưng về nhà lại thô lỗ, cộc cằn, khắt khe, cãi lý với cha mẹ già của mình, coi cha mẹ như cái thùng rác để xả, hồn ma ám ảnh đang dồn nén từ vô thức trong tâm hồn. Hoặc như các bạn quá đề cao vấn đề đúng hoặc sai với cha mẹ mình, đòi hỏi các ngài phải hoàn hảo theo cái lý của đúng hay sai, cái chắc chắn của khoa học, nên có đủ lý do để bắt bẻ, bắt lỗi cha mẹ, thậm chí chống nghịch lại họ. Bạn bàng quang, hững hờ, vô cảm trước mọi ánh mắt, cử chỉ, nét mặt của cha mẹ những khi có sự bất thường, để quyết định tất cả công việc theo ý của mình, mà lại ngụy biện rằng đó mới là yêu thương, với lý lẽ rất hợp lý. Bạn vô tình tước hết mọi quyền của đấng sinh ra mình, đẩy các ngài vào cõi vô vọng khô cằn, cô đơn bởi thấy mình không được cảm thông, được yêu thương. Bạn đâu biết rằng việc đúng sai đối với các ngài chẳng còn quan trọng nữa, mà họ chỉ cần sự cảm thông, cần được quan tâm, chiều chuộng, cần được yêu thương là đủ. Triết lý nhà Phật đúc kết ở thời Tựu Trung có 4 cái khổ mà ai cũng nằm lòng, đó là sinh, lão, bệnh, tử. Trẻ gặp nhiều nỗi khổ của sinh, nhưng người già yếu nếm đủ cả 4 loại. Chính vì vậy người trẻ không thể hiểu được người già đúng nghĩa và đầy đủ được, có chăng chỉ là mớ lý thuyết tản mát. Người trẻ qua tiếp xúc với người già, đọc được ít lý thuyết vụn vặt nhưng lại tưởng mình đã hiểu, đã am tường tâm lý người già, mà họ đâu biết rằng mình phải được nếm trải kinh qua cuộc đời mới có thể thấm thía được nỗi lòng của tuổi già, do họ chưa đến lão, chưa bệnh, chưa mấp mé bên bờ vực thẳm của cửa tử.
Sách nào cũng không nói đủ, nói hết về cõi nhân sinh của cái tuổi mà một đời nếm trải, từ tinh thần, tâm lý và thể chất của người già. Nó diễn biến bất thường theo tâm trạng và những cảm xúc từ bên ngoài vào trong, và từ trong ra ngoài với mức độ khác nhau mà chỉ có chủ thể mới cảm nhận được. Mối quan hệ hữu cơ khiến ma trêu quỷ hờn cũng phải bó tay. Nói thế không có nghĩa là bất lực để yên tâm dửng dưng vô cảm với người già, mà tìm ra một lối thoát bằng con đường bất di dịch, muôn thuở. Con đường đó chính là tình yêu với người già. Có tình yêu sẽ thấu hiểu và làm được tất cả, giải quyết được tất cả mọi cái rối rắm, phức tạp. Thưa các bạn, sự suy tàn của tuổi già từ tinh thần cho đến thể lý, dù tiệm tiến hay cấp tính, cũng kèm theo những cảm giác và tâm lý khác nhau, tùy vào cơ địa, trình độ, văn hóa, giáo dục, môi trường, nhân cách mỗi người. Nói chung, người già phải chống chọi với chính mình, với môi trường và con người chung quanh, đặc biệt với những người thân yêu trong gia đình. Người sống, chăm sóc chỉ cần giải tỏa hay giải quyết cho người già mấy điều chính yếu là đủ. Đầu tiên, đó là nỗi cô đơn. Họ dễ cảm thấy người chung quanh không biết cảm thông, do người khác thấy ý nghĩ của họ chỉ là cái vớ vẩn. Ý kiến của họ không còn giá trị vì bị phản biện đanh thép của con cháu, và phải thuận theo suy nghĩ và lối sống của người khác. Họ không còn là chính họ vì phải lệ thuộc vào người khác từ suy nghĩ cho tới hành xử, nên xuất hiện những triệu chứng trầm cảm xâm chiếm tâm trí họ. Tôi có dịp quan sát một ông hàng xóm, cụ khoảng 75 tuổi, ở chung với gia đình con trai út. Vợ chồng và con cái phải đi làm hàng ngày, mải mê công việc dường như quên cả mình có người cha già suốt ngày ngồi trong căn phòng thiếu ánh sáng. Dù cụ không ốm đau, đến bữa ăn được con cái bưng bê vào phòng cho ông, gặp mặt chẳng đứa con nào hỏi han chuyện trò gì với ông cả. Chúng cho rằng ông già lầm cẩm chỉ kể chuyện cổ tích rông dài từ cái thuở nào đó xa xưa rồi. Còn cháu Chất hiếm khi vào phòng ông nếu không có việc. Dần dần ông ít nói và chẳng muốn nói giao tiếp với bất cứ ai, kể cả con cháu. Trộm nhìn chỉ thấy đôi mắt ông hướng qua cửa sổ, nhìn xa xăm như lạc vào một thế giới xa lạ, khác với cảnh mà ông đang sống. Cụ mang nỗi cô đơn trong chính căn nhà của mình. Được một số năm thì ông như ngọn đèn đã hết dầu. Người con lo đám tang hãnh diện cho rằng mình đã xong bổn phận, lo liệu đủ cho ông, đúng đạo lý khiến ai không chê trách được. Tuy cơ thể yếu nhưng ông chỉ có mỗi bệnh cô đơn. Câu chuyện nhỏ trên đã có sẵn đáp án. Các bạn dễ dàng rút ra được bài học cũng như phương cách chăm sóc và hành xử với người lớn tuổi, hóa giải được nỗi cô đơn nơi tâm hồn đang hoành hành nơi người già cả. Cái nền của nó luôn là yêu kính, cảm thông, săn sóc bằng cả tấm lòng qua sự hy sinh quên mình đối với bậc sinh thành. Thứ hai là cảm giác bị đào thải, vô dụng. Người già mỗi ngày cảm thấy bất lực hơn, từ tinh thần tới thể lý. Mọi việc đều phải nhờ cậy đến con cái hoặc người khác, nhưng đâu phải lúc nào cũng nhờ cậy được. Những việc nhỏ nhặt không tên cũng trở thành khó khăn với người già, nhất là lúc đau yếu hay trái gió trở trời, mà đâu phải lúc nào cũng thuận tiện để con cháu giúp đỡ. Thời gian càng làm cho nỗi bất lực của họ tăng lên do cơ thể yếu dần, rồi đành an phận lệ thuộc vào người khác, không điều kiện. Vì vậy họ lo sợ, rất bi quan, không dám nghĩ đến tương lai. Họ mặc cảm như thấy bị chính người trong gia đình ruồng bỏ, như một quy luật đào thải phũ phàng, vì mình là gánh nặng, là người vô dụng ngay với chính mình. Tôi có một người bạn quen một số năm không gặp, hỏi ra mới biết, sau những lần làm ăn thất bại, nợ nần đeo bám, lại mang bệnh, con cái ở riêng nhưng hững hờ. Mấy năm nay ông ta tuyệt giao với xã hội, không còn thấy ý nghĩa của cuộc đời, cửa đóng then cài, hết nằm lại ngồi bó gối, chờ cơn gió thổi rụng chiếc lá vàng mùa thu. Đó chỉ là một trong số đông người già cảm thấy bất lực trước cuộc sống, cảm thấy bị đào thải khỏi cuộc đời, cuộc sống không còn ý nghĩa nữa. Cha mẹ các bạn chắc hẳn không lâm vào tình cảnh đó. Vấn đề thực ra cũng chẳng khó khăn phức tạp gì, chỉ cần biết tôn trọng ý kiến của các ngài, dành cho các ngài quyền sai bảo hay nhờ vả con cháu, quyết định một số vấn đề trong gia đình. Đó là niềm vinh dự và hãnh diện vì thấy mình còn giá trị, chưa bị đào thải.
Thứ ba là lo sợ. Lo và sợ là bệnh chung của con người, là một trong những cái đáng sợ nhất. Có lẽ tần số xuất hiện trong ngôn ngữ nói hàng ngày, chữ sợ xuất hiện nhiều nhất. Sợ thế này, sợ thế kia, sợ bất trắc, sợ thất bại, sợ chê cười, rồi sợ mưa, sợ nắng, sợ xa, sợ gần, với đủ thứ sợ tưởng tượng len vào tâm tư, vào não trạng, khiến con người mất tự tin, chùn bước và luôn thủ thế đề phòng bất trắc. Người trẻ khỏe dễ lâm vào hội chứng như vậy. Còn người già thì sao? Người già có đủ lý do chính đáng để lo sợ. Khi sức khỏe và tinh thần xuống cấp, từ cái sợ bị bỏ rơi rồi đến cái sợ bệnh tật, cuối cùng là sợ chết. Tạo được sự an vui và tránh được lo sợ cho người già cần đến những người chung quanh, cụ thể là nhờ đến con cái. Càng coi thường, càng cho cái sợ của người già là vô lý, họ càng lo sợ. Càng lý thuyết, lý lẽ, họ càng không yên tâm. Họ chỉ tin vào việc hành xử có được thể hiện qua cách sống. Thứ tư là sự buồn bã. Người già buồn bã vì bị tước mất quyền làm chủ. Hầu hết người già phải sống lệ thuộc, đồng nghĩa với quyền hạn của họ bị đánh mất. Càng lệ thuộc, quyền hạn càng mất đi. Bởi thế người già có nỗi buồn không biết nói cùng ai, một góc khuất nơi tâm hồn họ. Phải tinh tế lắm con cái mới nhận ra điều này, cũng như phải cực kỳ tế nhị khi chăm sóc cha mẹ mới tránh được nó. Càng canh chừng, càng vào khuôn khổ theo cách sống nào, phương pháp này nọ, phải trái, đúng sai, rào cản này nọ, họ càng cảm thấy tự do của họ bị đánh cắp. Đừng ép người già phải thế này thế nọ mới tốt, phải như thế mới hay, hoặc ngăn cản chuyện này chuyện kia mới được, mà để họ tự do chọn lựa theo cách của họ, theo suy nghĩ của họ. Như vậy mới làm cho người già vui, thấy mình còn có quyền làm chủ, có tự do. Tôi có những bạn già mà đa số lâm vào tình trạng người mẹ sống phải theo sự sắp đặt của con cái, người cha phải theo quyền quyết định của vợ và con cái. Mặc dù bề ngoài xem ra rất hạnh phúc và rôm rả, nhưng khi tìm hiểu mới thấy được góc khuất trong tâm hồn họ thật buồn bã do sống bị lệ thuộc, mất quyền làm chủ cuộc sống với những ước muốn và ý thích riêng tư của mình. Họ đành chôn chặt nỗi buồn để diễn xuất như một kịch bản mà con cái đạo diễn. Thứ năm là bệnh tật. Một giai đoạn nào đó, tuổi già và bệnh tật gắn liền với nhau. Không ai thoát được cảnh này nếu muốn sống thọ. Bản thân người già đã bị suy thoái mọi mặt, nay lại bệnh tật, tinh thần và thể chất bị xuống cấp trầm trọng. Viễn ảnh về sự chết hiện lên trước mắt. Họ thấy mất mát tất cả, tâm thần như muốn sụp đổ, ý chí tiêu tan, sức chịu đựng có hạn, sự kiên cường triệt tiêu, lời khuyên sáo rỗng, lý thuyết hay ho về lẽ sống trở thành mây khói. Tôi có người đàn anh dạy sinh ngữ Anh, phát hiện bị biếu độc trong gan nên suy sụp tinh thần. Người nhà luôn than vãn buồn bã khiến anh chán ngán tất cả. Những người đến thăm an ủi và khuyên răn càng làm anh bực bội chán nản, đến nỗi anh làm tấm bảng ghi ngoài cửa: bệnh nhân cần yên tĩnh, miễn tiếp khách. Năm sau anh qua đời thầm lặng. Giá như vợ chồng hoặc con cái đặc biệt quan tâm và chăm sóc bằng tình yêu và sự cảm thông, sự tận tụy chiều chuộng, chắc rằng anh ra đi rất thanh thản. Già yếu bệnh tật mới là lúc cần nhau, là lúc thể hiện tấm lòng yêu thương chân thành với nhau nhất. Nó đòi phải biết quên mình, loại bỏ cái tôi cố hữu nơi bản ngã để hướng chiều về người thân yêu đang đau khổ. Tự mình phải chiến đấu với bệnh tật đang hành hạ. Vậy người già muốn gì? Thật ra người già chỉ muốn được quan tâm và chiều chuộng, bởi luôn lo sợ bị bỏ rơi, bị đào thải, bị lẻ loi, bị coi thường, nên người già rất mong muốn được người khác quan tâm và chiều chuộng theo ý thích của mình. Đây là một điều mà người chăm sóc rất dễ quên, trở thành vô tình nhất khi mà người trẻ chỉ biết theo cái lý, theo phương pháp khoa học, theo kỹ năng nào đó trong việc ăn ở và chăm sóc người già, trong khi họ chỉ cần biết quan tâm và muốn được thỏa theo ý thích của mình. Đối với họ, một bồ cái lý không bằng một tí cái tình. Khi họ phải gượng ép theo cái lý người chăm sóc, họ cảm thấy buồn bã ngột ngạt, mất mát hay thiếu thốn một thứ gì đó trong tâm hồn. Vì phải sống theo công thức mà người khác áp đặt khiến họ buồn và sợ hơn là vui.
Có dịp chăm sóc người nhà trong bệnh viện khoa phục hồi chức năng, tôi gặp một ông ngoài 70 tuổi, bị tai biến liệt hai chân nên phải ngồi xe lăn. Gia đình khá giả nên con cái thuê người chăm sóc với mức lương 20 triệu một tháng. Con cái quy định tiền ăn uống mỗi ngày theo tiêu chuẩn của thực đơn, quy định săn sóc như thế nào, và mọi thứ đều được quy định. Người chăm sóc phải thi hành, có camera giám sát và báo cáo. Ông còn rất tỉnh táo và minh mẫn, nhưng không còn quyền hạn gì nữa. Mọi sự phải theo kịch bản mà người con ở xa đã quy định. Tôi làm quen lân la hỏi một hồi, ông mới tâm sự: khổ lắm anh ơi, tài sản tôi giao cho chúng nó hết mà đứa nào cũng bận, chẳng ai đến thăm tôi. Thèm tô bánh canh hay bún bò cũng chẳng được ăn. Hiếm khi ông nhìn hay nói chuyện với ai, chỉ thấy ông hướng đôi mắt đờ đẫn, lim dim nhìn lên bầu trời xa xăm, như đang tưởng nhớ đến ai tận phương trời xa xôi. Tôi hiểu, ông đang buồn, đang cô đơn, đang hối tiếc, đang cảm thấy bất lực, đang cảm thấy luyến tiếc một thứ gì đó mà không thể tìm được. Có lẽ ông thấy mình còn sống nhưng đã đánh mất cuộc đời. Chỉ có vui vẻ, lạc quan, yêu thương, cảm thông, dịu hiền, ân cần, tận tụy của người chăm sóc mới là liều thuốc chữa lành cho người suy sụp hiệu quả nhất. Bạn thử tưởng tượng người chăm sóc bệnh nhân mà nguyên tắc, cứng cỏi, cau có, bi quan, lo buồn, miễn cưỡng, nặng nề, than van, vô cảm, thì chắc chắn chỉ tạo ra bóng đen, giống như tiêm thêm độc dược cho người già đang bệnh tật. Họ không cần lời khuyên, không cần lý thuyết, không cần lý luận đúng sai, không cần nguyên tắc. Họ sợ cô đơn, sợ bị bỏ rơi, sợ bị trói buộc vào những lý lẽ của cái áp đặt phải thế này thế nọ, sợ bất cứ điều gì mà người khác đòi hỏi nơi họ. Nói chung, đừng ép buộc hay đòi hỏi nơi họ bất cứ điều gì, kể cả việc ăn uống. Đa số con người nghĩ rằng phải ăn nhiều, ăn cố mới giúp cho người bệnh có sức khỏe. Nhưng điều này ngược lại, nó chỉ làm cho người bệnh thêm mệt mỏi, tăng nặng nề cho các bộ phận trong cơ thể vì phải làm việc nhiều một cách miễn cưỡng. Đói ăn khát uống luôn là quy luật tự nhiên cho mọi người, nhất là đối với người già bệnh tật, không kể những dinh dưỡng hay vitamin lựa chọn cần thiết. Tôi chứng kiến mấy bạn già trên 70 tuổi chăm sóc cho cha mẹ già yếu trên 90. Người con dùng hình thức bạo lực để ép cha mẹ phải nuốt những thức ăn bổ dưỡng, đến nỗi đến giờ ăn họ như sợ cọp. Nếu có thể họ phải nói dối: già rồi, đau yếu rồi. Nó như ngọn đèn sắp cạn dầu, nội tạng và mọi chức năng trong cơ thể trì trệ, neuron thần kinh não chết quá nhiều và không còn liên kết với nhau nữa. Các chức năng trung khu thần kinh muốn tê liệt, tinh thần bi quan u ám, nên đừng bắt, đừng ép họ điều gì cả. Với người già yếu, chỉ cần vui vẻ sống, chiều nhau mà sống, thậm chí chiều cả những khuyết điểm thói tật của họ như chiều con cái của mình. Khác một điều là chiều mà thoải mái, mà kính trọng. Tôi có người anh họ, chị bị tai biến cần tập luyện đi bộ. Anh hết lòng chăm sóc, nhưng thật nghiêm túc, luôn ép chị thể dục đúng và đủ như một công thức khoa học, nhưng nào được như ý. Chị mệt mỏi chỉ muốn ngưng nửa chừng, khiến anh khó chịu, cau có, thậm chí dọa nạt. Anh nghĩ chỉ vì yêu thương, nhưng tôi lại nghĩ sao lại phải căng thẳng mâu thuẫn làm gì cho cái khổ chồng lên cái khổ cuộc đời. Sao không vui vẻ thoải mái mà sống, chiều nhau có chết chóc gì đâu. Ồ, quan niệm tình yêu trên cái lý đúng sai mà. Như câu chuyện của người bạn rất thân của tôi, anh bất ngờ đau đi khám bệnh, phát hiện hạch cổ bị biếu độc cần vào hóa chất. Sau khi vào hóa chất lần đầu, anh cùng chị vào quán cơm trưa. Anh nói: khát quá, uống mấy lon bia cho nó tỉnh. Chị vui vẻ gọi vài lon bia cho anh giải khát. Chị cười nói: sống chết là số mệnh, thèm thì cứ uống có sao đâu. Trong thời gian dưỡng bệnh tại nhà, mỗi lần bạn thân đến thăm, anh vẫn mời anh em mấy ly rượu đế, cụng ly chúc nhau hội ngộ. Chính chị lấy mồi đãi khách và vui vẻ tiếp chuyện. Hơn nửa năm trước khi anh ra đi 3 tuần, anh còn cụng ly với tôi lần cuối. Cũng chính chị đi mua rượu thêm để anh đãi bạn. Anh chị sống tốt lành, rất lạc quan, thường khôi hài, nên trong nhà lúc nào cũng có tiếng cười đùa của con cháu. Tôi học được bài học sống vui và vui sống cho đến chết. Buồn cũng chết nhưng khổ, vui cũng chết nhưng sướng.
Tại sao lại khổ rồi chết sao? Thưa các bạn, thư bất tận ngôn, ngôn bất tận ý. Thư chỉ có hạn, đề tài muôn thuở nhưng nói mãi cũng không hết ý được. Bệnh quỷ phải có thuốc tiên. Mong các bạn là những liều thuốc tiên cho ông bà cha mẹ của mình, báo đáp công ơn sinh thành dưỡng dục của các ngài, giúp các ngài vui mà sống, già yếu bệnh tật vẫn thấy vui và bình an. Để khi các ngài nhắm mắt xuôi tay sẽ nở nụ cười trên môi. Vành khăn tang cùng nước mắt của các bạn là sự yêu thương, luyến nhớ, trở thành mối dây âm dương không còn cách biệt, kết nối suốt cuộc đời các bạn cho đến những thế hệ mai sau. Mến chúc các bạn nhiều niềm vui, nhiệt huyết, nhiều cơ hội và thăng tiến trên đường đời. Đặc biệt chúc các bạn tìm được ý nghĩa cuộc sống, có bình an và hạnh phúc. Mùa đông 2024, Hàn Cư Sĩ. Xin được gửi lời cảm ơn những lời chia sẻ rất tâm tình của bác Hàn Cư Sĩ. Thay mặt cho ekip chương trình nói riêng và toàn thể các bạn nghe đài nói chung, con xin được gửi lời cảm ơn cùng lời chúc sức khỏe tới bác và gia đình. Còn các bạn có suy nghĩ gì về chủ đề ngày hôm nay không? Nếu có, xin đừng ngại để lại chia sẻ phía dưới phần bình luận. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh, bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.